Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Sau khi tắt đèn vào ban đêm, tôi gửi tin nhắn trong nhóm đòi kiểm tra. Mọi người hãy bật đèn lên, nếu không, báo cáo 6 phạm kỷ luật theo đi chơi qua đêm. Tôi đang đi bật đèn. Bạn học 503 đột nhiên nhắn tin riêng cho tôi, nói đừng bật đèn. Hắn đang xác nhận phòng ngủ nào có người. Nhóm học sinh chúng tôi nghỉ phép còn ở lại trường. Tất cả đều là bởi vì treo môn quá nhiều phải bị đuổi trường học một mặt khiến chúng tôi áp lực để thi lại. Nhưng điều kiện là phải chấp nhận quản lý quân sự hóa. Điều này có nghĩa là chúng tôi không thể xáo phạm quy định. Trong quy tắc có một cái. Trong thời gian tập luyện phải vui vẻ trong ký túc xá. Để chúng ta không chơi cùng nhau. Ký túc xá là một phòng một người. Tôi là người lạ với mọi người. Thậm chí không thể nhớ tên. Lời nói của 503 không khiến tôi tin ngay lập tức. Tôi nhớ có một bạn học tương đối sôi nổi. Hắn sống ở 107. Tôi đã tìm thấy WeChat của anh ấy rồi. Bạn đã bật đèn chưa? Tôi nghe nói có người đã rớt. Quản lý, để chúng tôi xác nhận phòng ngủ nào có người. Chờ một chút, 107 đã trả lời cho tôi. Thật buồn cười. Anh chàng 503 xếp cuối bảng trong đợt huấn luyện. Và chúng ta là áp chót. Nếu bạn 6 phạm kỷ luật, vậy không phải hắn bớt một đối thủ sao? Tôi chợt nhận ra. Nghĩ vậy, tôi đưa tay ra và nhấn công tắc đèn. Nhưng lúc này, tôi chợt nghĩ đến một chuyện. Tôi không nói với 107. Là 503 nói có kẻ rớt người. Tôi đưa tay ra và rút lại. Thông tin của quản lý ký túc xá lại đến ngay lập tức. Còn chưa bật đèn sắp vào kiểm tra rồi. Tôi do dự, 503 lại gửi tin nhắn cho tôi. Tầng 1 có 2 bạn học nói cho tôi biết, nhưng họ không nghe. Tôi sợ họ đã bị rớt. Kẻ ngốc chắc chắn đã đi lên từ tầng 1. Có thể đáng sợ như thế nào? Vậy tôi nghi 107. Nghi ngờ không còn nữa. Vì một tin nhắn của 107 tiếp theo, làm cho tôi phải nghi ngờ lại những người khác. Anh ấy hỏi tôi, còn bạn? Bạn sống ở ký túc xá nào? Không bật đèn cũng không sao. Tôi sẽ nói chuyện với quản lý ở tầng 1. Tôi lập tức cảm thấy rùng mình. 107 biết tôi sống ở 205. Chẳng lẽ đúng như lời 503 nói sao? Hắn là kẻ tình nghi. Tôi lập tức tìm ra đồ dự phòng trong ba lô, mở WeChat, mở video liên kết tài khoản, sau đó để trên kệ sách. Sau đó nhắm camera vào cửa ký túc xá. Chuyện tối qua, tôi vừa mở cửa vừa đi ra ngoài vừa nhắn tin lại cho 107. Tôi sống 205. Vừa rồi của thật không bật đèn. Bạn nói giúp tôi đi. Cảm ơn. Sau đó, tôi phải đi bộ một chút trong bóng tối, đến phòng 211, đi vào. May mắn thay, tôi vừa chuyển đến ngày hôm qua. Toàn bộ sàn nhà đều đi một lần, mới biết khóa cửa 211 bị hỏng. Tôi vào nhà, mở điện thoại ra xem ký túc xá 211. Cửa phòng ngủ 205 bị mở, bởi vì không bật đèn. Vì vậy, tôi chỉ có thể nhìn thấy một bóng tối. Nhưng vấn đề là, bóng đen này cầm một con dao trong tay. Anh ấy khỏe mạnh, mục tiêu rõ ràng. Nhìn cũng không nhìn, trực tiếp đâm một dao vào giường. Lưng tôi lạnh, bởi vì nếu đó là tôi nằm đó, đầu có thể đã bị cắt. 503 nói thật đấy. Ký túc xá của chúng ta thật sự sẽ đi rớt người. Vâng, sau khi bóng tối dường như hiểu ra, trong ký túc xá không còn ai ở nữa. Vì vậy, anh ấy lấy điện thoại ra, ánh sáng màn hình chiếu vào mặt hắn. Nhưng anh ta đeo khẩu trang, tôi vẫn không thể nhìn rõ anh ta. Ngay sau đó tôi nhận được tin nhắn từ 107. Không phải bạn sống ở 205 sao? Quả nhiên 503 lại nói đúng. 107 thực sự có vấn đề. Tất nhiên tôi không dám trả lời anh ấy, nhưng anh ấy vẫn tiếp tục gửi tin nhắn cho tôi biết. Nói trốn cũng rất có ích. Chuyện tối nay phức tạp hơn mày tưởng đấy. Mọi thứ vượt quá mong đợi của tôi. Bởi vì trong video, tôi thấy có người ngoài cửa nhìn vào phía cuối. Có ánh sáng yếu ớt ở hành lang. Vì vậy, tôi có thể nhìn thấy người này rõ ràng. Mặc đồng phục ông Can, đội mũ ông Can. 503 nói hắn đã báo ông Can. Quả nhiên cũng là thật. Nhưng điều làm tôi ngạc nhiên là tên ông Can này chậm rãi đi vào ký túc xá, đứng cạnh kẻ rớt người. Tôi nhìn màn hình ghi âm, khủng xấu. Hình ảnh như vậy cực kỳ kỳ lạ. Một ông Can, một người mặc đồ đen rất nghi ngờ rớt người. Họ nói chuyện rất tự nhiên. Không có, bị 205 chơi xỏ. Chắc là đã nghe 503 rồi. Tổng cộng có bao nhiêu người được bảo vệ? 107 và 115 đã bị tôi rớt rồi. Nếu những người khác, họ vẫn còn đó. Chỉ có thể chắc chắn rằng 205 và 503 đã chạy. Sẽ không còn nhiều thời gian nữa. Họ cứ nói chuyện như vậy. Một bên chậm rãi đi ra 205 ký túc xá. Tôi há mồm. Có 3 tên rớt người. Bây giờ có một ông Can tham gia cùng họ. Điều duy nhất tôi có thể tin vào lúc này là 503. Nhưng hãy nghĩ về hắn. Người này cũng có vấn đề. Sao hắn lại biết nhiều như vậy? Tôi sẽ gửi tin nhắn cho 503 ngay lập tức. Họ là ai vậy? Tại sao bạn biết nhiều như vậy? Ngay sau đó, anh ấy nói với tôi rằng tôi biết cách sống sót. Bây giờ kể cả tôi và anh, chỉ có 6 người còn sống. Chúng ta phải đến với nhau để thành công. Tôi vô thức đánh ra một dòng chữ đang nhấn. Tôi chợt nghĩ đến câu chúng ta phải đến với nhau. Rất dụng ý. Đây là một câu dụ tôi đi tìm anh ta. Không tốt. Tôi đã xóa tin nhắn, quay lại lạnh lùng trực tiếp hỏi hắn, ngươi là hung thủ. Và câu trả lời của anh ấy là ha ha. Tôi lạnh cống. Kết thúc rồi, chẳng lẽ 503 cũng bị rớt?
Nhưng may mắn thay, mọi thứ không tệ như vậy. Bởi vì 503 tiếp tục gửi một tin nhắn Bạn khác. thông minh đấy. Tôi không chơi với lũ ngốc. Vào nhóm đi, chúng ta cùng nhau tìm cách. Tôi mới chợt nhận ra, hóa ra anh ta vừa kiểm tra tôi. Nếu tôi dễ dàng nói với anh ấy về người anh em của Hoặc tôi, là muốn đi tìm hắn, vậy thì anh ấy sẽ bỏ rơi tôi. Và ngay lập tức tôi được kéo vào một nhóm WeChat. Chỉ có 4 người trong đó, ngoài tôi và 503, còn có 308 và 511. Nhưng không phải có 6 người sao? Tôi chưa kịp hỏi. 503 bắt đầu nói chuyện. Được rồi. Trước hết, hãy để tôi nói rõ. Chúng ta đều cách màn hình, hoàn toàn không biết đối diện là cái gì. Vì vậy, điều cấm kỵ đầu tiên tối nay là gặp mặt. Bất cứ ai muốn biết địa chỉ của bạn, có thể trực tiếp coi hắn là hung thủ. Điều quan trọng nhất bây giờ, để tìm ra kẻ giết người là bao nhiêu người. Nói đến đây, tôi nhanh chóng đánh máy nói rằng có 3 kẻ giết người. Nhưng vấn đề là có một ông can đứng về phía họ. Mọi người đừng gọi ông can nữa. 308 rất ngạc nhiên hỏi tôi, cái gì? Bạn chắc chắn? Tôi không giải thích nhiều, trực tiếp ném video vừa ghi lại ra. Họ yên lặng xem video rồi. Điều kỳ lạ là vẫn chưa nói chuyện trong nhóm. 511 đột nhiên yêu cầu thêm bạn bè của tôi. Tự nhiên là lập tức đau khổ. Hắn vừa mở miệng chính là một câu vô cùng chấn động. Người đeo khẩu trang trong video là 503. Tôi sửng sốt, hỏi lại hắn hình ảnh như vậy hắc. Làm sao bạn nhận ra? 511 giải thích rằng tôi làm nét bằng điện thoại di động. Nhìn này, nói xong anh ta gửi một ảnh chụp màn hình. Chất lượng đã được tăng lên rất nhiều. Thật sự có thể xem. Làm rõ nửa khuôn mặt phía trên mặt nạ. Tôi đã ở với 503 trong 2 ngày này. Tất nhiên tôi nhận ra hắn. Đó không phải là những gì tôi biết. Có lý do gì để hắn thông báo trước cho chúng ta? Bởi vì hắn cũng là một trong số đó. Đầu óc tôi rối bời. Nhưng nếu 503 là một trong những kẻ giết người, tại sao anh ta lại thông báo cho chúng tôi? Trốn đi và giết chúng ta không phải tốt hơn sao? Và 511 trả lời rằng tôi đoán là anh ấy là thủ lĩnh trong đội của họ. Nói cách khác, nếu ai đó trốn thoát, vậy thì họ sẽ tin. 503 gửi tin nhắn trước để cảnh báo chúng tôi. Tôi vẫn nghi ngờ anh ta, nhưng xem video, hắn không biết. Tôi để lại một cái điện thoại di động để giám sát. Nhưng khi anh ta nói chuyện với ông Can, đề cập đến 503 điều này cho thấy anh ta không phải là 503. 511 lại sao anh chắc là anh ta không phát hiện ra và đang diễn. Tôi nghĩ video bạn ghi lại là để diễn kịch thôi, cũng hợp tác với bạn diễn thôi. Tôi im lặng, nhưng có cách để chắc chắn. Điện thoại của tôi, nên tôi không chút do dự quay số. Ngay lập tức, tiếng chuông lớn vang lên trong tiếng còi truyền cảm hứng. Âm thanh trong đêm tĩnh lặng. Tai bị hỏng lập tức bị nhấn xuống. Rõ ràng nghe thấy tiếng chuông không phải ở tầng 2. Nó được truyền lại trên đầu tôi. Chắc chắn rồi, chiếc điện thoại đó không chỉ được tìm thấy và cũng bị mang đi. Tin nhắn của 511 cũng được gửi đến ngay lập tức. Chuyện gì vừa xảy ra vậy? Bạn đánh tôi cũng trả lời sự thật là vậy. Tôi đã gọi cho người quay video. Hóa ra anh ta thực sự đã bị bắt đi. 511 vội vàng bỏ lại một câu, bạn xem trong nhóm nhé. Hắn lại bắt đầu diễn kịch, muốn cho người ta chớt. Tôi chuyển nhóm trò chuyện trở lại nhóm, mới phát hiện ra 503 đang nói không ngừng, rất nhiều lời. Nếu cả ông Can cũng đều đứng về phía họ, cách duy nhất là trốn khỏi ký túc xá hoặc là chống rớt bọn họ. Hai lựa chọn, nếu không ai trong số các bạn xem tốt hơn 404, 312 không nhé, vậy thì tôi sẽ bắt đầu nói về kế hoạch của mình. Tôi giữ tin nhắn riêng với họ. Tôi có thể lừa họ trở thành mồi dụ, nhưng tôi cũng cần sự giúp đỡ của các bạn. Tôi mới biết, hóa ra có 2 người kia không vào nhóm. Mà lúc này 511 lại ném ra một tin, bạn đừng vội. Bạn nói đi. Sao bạn biết trước là có người muốn giết chúng tôi? Câu trả lời của hắn rất nhanh, gần đến mức chúng tôi không phản ứng được. Bởi vì bạn đã nói với tôi A-511. Đang đợi 511 nhắn. Tôi giật mình. Vớ vẩn, vô nghĩa. 511 lập tức phủ nhận. 503 lại giải thích từng cái một. Đừng quên lúc ăn, bạn cầm hộp cơm đến ký túc xá của tôi, sau đó chơi với tôi. Hoàn toàn không nhớ. 511 tiếp tục, cái rắm. Tôi tự ăn tối ở ký túc xá. 503 nói không ngừng. Và bạn đã nói với tôi, nếu bạn hỏi tôi tại sao tôi biết nhiều như vậy, nhờ đó tôi mới có thể biết được. Nếu không bạn giải thích đi. Tôi hoàn toàn không gửi cho bạn tin nhắn nhắc nhở, là tự anh biết về bọn giết người. 511 dường như cuối cùng đã bắt được lỗ hổng. Ha ha, phơi bày rồi. Bạn đang nói dối. Không tin, mọi người xem cái này đi. Và 503 cũng nói một câu. May mắn thay, tôi đã chụp một bức ảnh vào thời điểm đó. Sau đó cả hai cùng lúc ném ảnh vào nhóm. 503 gửi lại hình ảnh của bữa ăn. Trên bàn, ngoài hộp cơm của chính anh còn ta, chụp được người bên cạnh là 511. Mà 511 ném ra là lịch sử trò chuyện của anh ta với 503. Câu trả lời rõ ràng 503 đã được gửi đi. Tin nhắn cảnh báo đó, cả hai chúng tôi đều gửi một loạt các dấu hỏi. Tôi chưa bao giờ ăn tối với bạn. Tôi cũng tuyệt đối không gửi tin nhắn đó cho bạn. Tôi đã bị mù. Và khi hai người này bế tắc, 308 cũng gửi tin nhắn riêng cho tôi. Hắn nói một câu càng làm người ta nghe hợp lý. Có thể nào cả hai đều đã chết. Điện thoại đều ở trong tay hung thủ. Nhưng tôi nhanh chóng bình tĩnh lại, nói với 308 nếu chỉ muốn rớt, chúng sẽ không làm nó phức tạp như vậy đâu. Tôi nghĩ chúng có động cơ. 308 lại hỏi tôi, chắc chắn có một người trong số họ đang nói dối, hoặc cả hai đều không thể tin được. Tôi nghĩ chúng ta nên đoàn kết.
Tôi nói tôi nghi ngờ 511 tương đối cao, bởi vì 503 đã gửi hình ảnh và 511 không phủ nhận rằng người trong ảnh không phải là anh ta. Lịch sử trò chuyện có thể làm giả. Trước đây anh ấy đã cho tôi xem, có công nghệ chỉnh ảnh trên điện thoại di động. 308 lại nói, không nói rõ nữa. Bạn xem nhóm, tôi về nhóm, tìm thấy 503 nói vài lời, bao gồm cả cách chống cự, đều là 511 dạy tôi, thậm chí hy sinh người khác. Tôi đã nói với 404 và 312 rồi, để họ tập trung xem tin, từ đó có thể trèo tường ra khỏi ký túc xá. Và tiếp theo, trong khi kẻ rớt người đang đối phó với cả chúng ta sẽ đi ra cửa sau, có theo hay không thì tùy bạn. Đây vẫn là tầng trên cùng của phòng ngủ, kết nối tầng 2 của ký túc xá có thể vào từ 201, trèo ra khỏi cửa sổ hành lang. Tôi là người đầu tiên trả lời trong nhóm, nhưng không ngờ là 503 lập tức sẽ gửi tin nhắn riêng cho tôi, nói cái quái gì vậy? Đây không phải là kế hoạch thực sự. Da đầu tôi phát sáng lập tức hỏi lại, vậy kế hoạch thực sự là gì? 503 nhanh chóng trả lời tôi, mồi là thật, trốn là giả, có 4 tên rớt người, vậy chắc chắn họ sẽ chia thành hai nhóm. 2 người đi rớt mồi, 2 người chặn đường ở cửa sau, và chúng ta sẽ rớt 2 trong số những kẻ rớt người. Ban đầu chúng tôi không ngủ, 3 chọi 2 tuyệt đối không có vấn đề gì. Trường hợp xấu nhất cũng là 2 chọi 2, giờ là 3 chọi 2, thậm chí 2 chọi 2. Trong nhóm chúng tôi không có 4 người, nếu 511 là yếu tố không ổn định, vậy 308 trực tiếp bị loại trừ. Tôi nhíu mày nhớ lại cẩn thận, lập tức phát hiện khi 308 tin nhắn riêng cho tôi, lúc đầu là muốn kéo tôi, nhưng sau khi nhìn thấy 503 nói chạy trốn qua cửa sau, hắn đổi ý, bởi vì hắn đã tìm ra cách rớt chúng ta, đó là ở cửa sau. Tôi đánh một dòng chữ với sức sống và tinh thần. 308 là kẻ rớt người mà bạn cố ý thêm vào. Hắn lại cười tôi biết anh là người thông minh. Bạn biết tôi nói 3 chọi 2 hay 2 chọi 2 có nghĩa là gì không? Tôi tự nhủ một lát rồi nói, điều này cho thấy bạn sẽ không nói với 511 kế hoạch thực sự nữa. Nếu anh ấy gặp bạn chiều nay và người điều phối toàn bộ sự việc, hắn tự nhiên sẽ biết. Nếu không, anh ta có lẽ là kẻ rớt người, anh ta cũng sẽ chặn cửa chúng sau. Tôi đúng, chuẩn bị sẵn sàng. Nhưng chúng tôi đều không ngờ, trận chiến này thực ra không đơn giản như tưởng tượng. Tôi kéo một chiếc giường nào đó xuống, dùng nó làm vũ khí, cẩn thận đẩy cửa ký túc xá ra ngoài. Bên ngoài hành lang không có ai. Sau khi đến 201, cửa phòng đột nhiên bị đánh. Bên trong có 205 không? Tôi nắm chặt ống thép trong tay, trả lời là có. Tôi sống ở 503. Xem ra thật sự chỉ có 2 chúng ta. Hắn bước ra khỏi ký túc xá, trong tay cũng có một cái ống thép. Hắn chỉ vào hành lang tối tăm, đó là lối vào và lối ra duy nhất của ký túc. Bên kia có một bức tường 2-3 mét, không thể trèo ra được. Vậy là 2 người đó đã chết. Hiểu rồi, chúng ta chỉ cần giữ chỗ đó. Tôi giữ ống thép trong tay, bất kể là ai. Lực rất lớn, chúng tôi chậm rãi đi vào ngã tư, đi đến cửa sổ, nằm phục kích hai bên. Vừa mới đi vào thì nghe thấy tiếng động bên ngoài, có người đang tới. Ngay sau đó, tiếng bước chân ngoài cửa sổ vang lên, là tiếng bước chân của 2 người. Khi phần thân trên của hung thủ, khi cửa sổ đi vào, tôi và 503 đều không có chút do dự bởi nào. Vì anh ta mặc đồ đen, bởi vì anh ta trả lại khẩu trang. Ống thép của chúng tôi bị đập vỡ nghiêm trọng, không có dấu hiệu gì, mà đối phương thậm chí không kịp phát ra tiếng hét, chỉ dừng lại và ngã xuống. Tôi lặp lại động tác giơ ống thép lên đánh xuống, tiếp tục tấn công phía sau đầu hắn. Và hành động này rõ ràng là khiến kẻ ngoài cửa sổ sợ hãi. Tôi nhìn chằm chằm vào 503, đi đầu trong việc dẫn đường. Tôi cũng theo sát phía sau, chúng tôi đuổi theo lên nền tảng. Tên sát nhân áo đen kia cầm dao chậm rãi lùi lại. Thời đến, rõ ràng là đánh 2 cái, phần lớn thân thể đều bị nhuộm đỏ. Có phải họ đã cụt tít 404 và 312 không? Tôi và 503 dường như điên rồi, không thể xông ra ngoài được. Hắn lùi lại, cố gắng giao tiếp với chúng tôi. Đừng làm, không thể rớt tôi có thể nói với các bạn. Nhưng tôi không quan tâm anh ta nói gì. Ống thép 503 đập vỡ mọi thứ trên tay anh ta. Ống thép của tôi đập thẳng vào đầu hắn. Hắn rút xuống lại, đôi mắt. Tôi thì thầm, tiếp tục dùng ống thép đập bừa bãi vào đầu anh ta. Sau khi tiếp tục vài vòng, cuối cùng cũng ngã xuống. 503 lên thêm mấy gậy nữa, hắn mới hoàn toàn quên mất. Bởi vì lần đầu tiên rớt người, tôi cúi xuống và nôn. Nhưng cũng chính là cái này cúi xuống, tôi đã thấy một cảnh tượng kinh khủng. Kẻ sát nhân vừa bị chúng ta rớt, khẩu trang của anh ta cũng bị gậy đánh rơi. Dưới ánh trăng, tôi đã nhìn thấy ánh mắt của anh ấy. Hắn chính là tôi.